chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc Lovely Candy như thế này. Những cái viên kẹo ngọt á các bạn, rất là dễ thương và rất là dễ móc nha. Với cái đường kính là 9 cm á, thì các bạn có thể là lót được những cái ly kiểu cơ bản ha các bạn. Nói chung là 9 cm là nó cũng to rồi đó các bạn. Các bạn có thể là tăng size lên để mà chúng ta sử dụng ở nhiều cái sản phẩm khác nhau nữa, hoặc là các bạn có thể là sử dụng cái này để các bạn trang trí ha, trang trí phòng, decor rồi rất là xinh xắn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu Lovely Candy này nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Mẫu Lovely Candy thì có đường kính là 9 cm nha các bạn. Mình sẽ móc cái size kim là 3.0 mm. Nếu mà các bạn muốn nó to hơn các bạn có thể là chập đôi cái cọng len hoặc là cọng sợi lại, và chúng ta sẽ nâng cái size kim lên nha để cho nó to hơn. Và ở đây là mình móc len microton cuộn 125g nha các bạn. Màu tiếp theo mình sẽ phối là màu hồng với lại màu trắng, màu hồng số 66 và màu trắng số 3 nha. Các bạn chuẩn bị cho mình hai cái kim đánh dấu với lại cái kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ làm cái len màu trước ha các bạn. Các bạn sẽ móc vào cái vòng tròn này 2 mũi móc đơn, 2 mũi nửa kép, 2 mũi móc kép, sau đó các bạn sẽ gỡ cái màu hồng này ra. Chúng ta sẽ nẹp cái len màu trắng vô, nẹp vô ngay đây luôn ha các bạn. Rồi các bạn sẽ kéo cái len màu trắng qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn, 1 2, 2 mũi nửa kép và 2 mũi móc kép. Rồi các bạn sẽ kéo này lên. Bây giờ chúng ta sẽ rút cái cọng màu hồng lại cho nó kín lại luôn ha các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã có được hai cái đầu len nó đối diện với nhau nè. Bây giờ chúng ta sẽ xoay qua cái len màu hồng ha. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên nè. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân, 1 2. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy kim đánh dấu á, chúng ta sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên nè. Đây, chân móc đầu tiên của chúng ta ở cái cụm 2 mũi móc kép cùng một chân nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm thêm 4 chân móc nữa cho mình ha. Ở đây mình sẽ có là 5 chân móc, mỗi chân là 2 mũi móc kép cùng một chân. Ở đây là mình đã hoàn thành được một rồi. Giờ tới bên đây 2 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp theo 2 kép. Tiếp theo 2 kép. Bên đây 2 kép. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra lại 1 2 3 4 5. Như vậy là đủ 5 chân rồi ha các bạn. Sau đó các bạn lại xoay qua đây, chúng ta sẽ móc cái màu trắng nha. Đây, cái chân móc đầu tiên của chúng ta nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ lấy nó lên trước đi. Đó, chân móc đầu tiên của chúng ta. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này nè, 2 mũi móc kép cùng một chân, 1 2. Rồi các bạn cũng sẽ đánh dấu lại cho mình cái chân móc đầu tiên của cái cụm đầu tiên của mình ha. Khác với màu hồng thì màu trắng thì các bạn sẽ móc liên tục cho mình 6 chân. Ở đây là chân thứ nhất rồi, thêm 5 chân nữa, mỗi chân là 2 mũi móc kép. Đây mình đã móc được 4 chân rồi đó các bạn. 5, chân thứ 6 nè,
Rồi gỡ này lên. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái len màu hồng ha. Len màu hồng này hồi nãy là mình đã làm được 5 chân rồi, ở đây còn một chân nè, các bạn sẽ làm nốt một chân này, 2 mũi móc kép cùng một chân. Rồi bây giờ các bạn sẽ gỡ cái kim đánh dấu này ra. Bây giờ chúng ta sẽ móc 5 cụm, mỗi một cụm là bao gồm 2 chân móc. Chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc là một kép, đánh dấu lại cái chân móc một kép này. Rồi chân thứ hai sẽ là 2 kép cùng một chân. Rồi như vậy đây là một cụm này các bạn, một kép tới 2 kép. Các bạn sẽ làm cho mình 5 cụm này ha. 1 2 1 2 1 2 tiếp tục 1 và 2. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra coi đủ 5 cụm chưa. Đây các bạn, 1 2 3 4 5, như vậy là đủ 5 cụm ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay lại cái len màu trắng. Len màu trắng kế bên nè các bạn, gỡ cái kim đánh dấu này ra. Các bạn sẽ làm 6 cụm tương tự như cái màu hồng nè, tức là một kép, đánh dấu lại cái chân móc một kép đầu này để mình đếm cụm cho nó dễ ha các bạn. Rồi chân kế tiếp là 2 kép. Rồi các bạn làm thêm 5 cụm nữa như vậy cho mình ha. 5 cụm nữa là nó sẽ tới cái điểm này, một kép tới 2 kép. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành 6 cụm. Ở đây mình sẽ kiểm tra cho các bạn ha. Ở đây là một cụm, 2 cụm, 3 cụm, 4, 5 và 6. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái này. Quay qua đây, hồi nãy bên đây là mình mới làm có 5 cụm mà còn 2 chân móc nè, chúng ta sẽ làm nốt một cụm còn lại cho đủ 6. Một kép, 2 kép. Rồi vẫn ở chỗ cái điểm màu hồng này, chúng ta sẽ tháo cái kim đánh dấu này ra. Bây giờ chúng ta cũng sẽ làm 5 cụm màu hồng tiếp tục ha các bạn, nhưng mà công thức của mình sẽ là 112 thay vì là 12. Rồi các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên một kép, đánh dấu lại. Chân thứ hai một kép, chân thứ ba 2 mũi móc kép cùng một chân. Rồi đây được gọi là một cụm mình nè các bạn. Các bạn làm thêm 4 cụm nữa cho mình ha. 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2. Rồi mình đã xong 5 cụm rồi. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cho các bạn ha. 1 2 3 4 5. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái len màu trắng. Len màu trắng thì các bạn sẽ làm cho mình 6 cụm nha. Rồi các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu này ra, móc một kép đầu tiên, đánh dấu lại. Vậy là công thức của chúng ta cũng là 112 1 2. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm thêm 5 cụm như thế này nữa ha, là tới cái điểm cuối này. Mình đã móc xong rồi nè các bạn. Đó, chúng ta đã hoàn thành được 6 cụm. Và bây giờ quay qua cái len màu hồng này ha. Hồi nãy là mình làm 5 cụm rồi, giờ còn 3 chân móc nè, mình hoàn thành cái cụm còn lại. 1 1 2. Bây giờ các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu này ra. Các bạn sẽ móc
một mũi nửa kép vào cái chân móc kế bên này, móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt len, kéo nó ra, rút nó lại. Rồi như vậy là chúng ta chỉ còn có một bên màu trắng thôi. Bên màu trắng này thì các bạn sẽ làm cho mình đây, thêm một kép nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ gỡ cái miếng dấu này ra. Chúng ta cũng sẽ móc một mũi nửa kép vào cái chân móc kế bên đó ha các bạn, và sẽ móc một mũi trượt vào cái chân kế tiếp. Và bây giờ các bạn sẽ móc lên 5 mũi móc xích cho mình, 2 3 4 5. Bây giờ các bạn sẽ quấn 3 vòng len trên kim, 1 2 3, đâm kim vào chân móc đó luôn. Các bạn thực hiện cho mình một mũi kép 3, kéo len qua, kéo len qua 2 vòng một lần nè, 2 vòng, 2 vòng và 2 vòng. Giờ chúng ta đã hoàn thành được một mũi kép 3 nè các bạn. Chúng ta sẽ làm thêm 3 mũi kép 3 nữa vào cái chân móc này luôn ha. Quấn len 3 vòng lên kim, rồi đâm kim, kéo len qua 2 vòng, 2 vòng, 2 vòng và 2 vòng. Tiếp tục làm thêm 2 mũi nữa. Rồi cái chỗ này là cái chỗ mà buộc cái cục kẹo của mình đó các bạn. Bây giờ móc lên 5 mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc này luôn, móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn cắt len luôn nha, rút nó lại, rồi canh chỉnh lại cái chỗ nút thắt cục kẹo này. Một lát nữa chúng ta sẽ giấu cái cọng len thừa, rồi quay qua đây chúng ta cũng sẽ làm y hệt. Chúng ta cũng sẽ làm cái chỗ mà buộc cái cục kẹo này lại ha các bạn nè, nẹp vô luôn nha, nẹp cái cọng này vô luôn nè, móc lên 5 mũi xích, 2 3 4 5, và chúng ta lại thực hiện 5 mũi kép 3, 4 mũi kép 3 vào đây. Một, hai, ba, bốn, và móc lên 5 mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc đó, móc lên một mũi móc xích, cắt len, kéo ra, rút lại, canh chỉnh đó các bạn. Rồi bây giờ cái mũi móc của chúng ta nó bị trùng lại á, thì các bạn sẽ lấy cái tay này, các bạn canh chỉnh cho nó thẳng ra ha. Đó, nó đã thẳng ra rồi đó các bạn, rất là dễ. Khi mà mình móc á, cái mình làm nó trật tay á, rồi mình sẽ tháo nó ra như vậy nha. Mình giãn nở cái mũi móc nó ra để cho sản phẩm của chúng ta nó đẹp hơn. Rồi các bạn sẽ giấu cái phần len này vô trong mũi móc, rồi các bạn sẽ cắt len. Rồi chúng ta cắt len nè. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái Lovely Candy rồi đó các bạn. Các bạn phối màu tự do ha. Ở đây là mình phối nhiều màu rồi đó, màu xanh, màu vàng, màu hồng. Các bạn có thể phối màu cam, màu đỏ, màu tím gì cũng được, rất là dễ thương. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu Lovely Candy này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu Lovely này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.